Đây đầu bếp, xin giới thiệu với các bạn, đây là đầu bếp sau khi đã tắm rửa sạch sẽ. Đây là đại trưởng cử. bữa mua mà có nữa. Làm sạch rồi bây giờ là dăm nhỏ đúng không? Làm chả rắn. Nó dập xương sống nha. Đập xương sống rồi giờ băm nhé. Dập xương rồi bây giờ là băm. Đây, món chả rắn này còn lá trên với lá lốt nha. Ở quê các bạn sao chứ ở quê mình là lá trên với lá lốt. Cũng có nhiều cách nấu lắm. Ngâm lá trên vô luôn hả? Tươi đánh mau me ra đi. Tiêu Phải ăn cái đường biết. bột nêm, mì chín, Bột này. trộn đều. Này là bột à? Cứ ấy xong với cột sao cứ mất đến lâu, nghĩa là bỏ vô cuốn rồi với lấy cột sao sống một lượt rồi cột cho máu Xong rồi hồi bỏ nhiều với lấy lắm. Thấy gì nữa. Ngập mu mà. Ngập mu mà. mùa hè ruồi nhiều lắm các bạn.
Bắt đầu lên bếp. Chiên. Thôi chị nữa nha. Lấy ba cảm thấy như bướm này. Ấy thành phẩm đấy. Chả lắm. Nhìn đèn đèn này ngon lắm. Hẳn phải rưỡi chứ. Chắc là quá lên quay gần bắt cái ống sâm nữa hơn. Muối ớt. Có chỉ bằng nữa. Ngon lắm. Bác chú. Ngon. Ngon. Xin mì ăn được còn đi hết bạn. Đây đầu bếp xin giới thiệu với các bạn, đây là đầu bếp sau khi đã tắm rửa sạch sẽ. Đây là đại trưởng cử. Bữa mua mà có nữa